Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Mọt Game. Game kinh dị luôn là thể loại có sức hút khó cưỡng và năm 2023, 2024 chắc chắn sẽ là khoảng thời gian tuyệt vời dành cho các fan của thể loại này khi hàng loạt các tên cũ quay trở lại với đồ họa mới hay một số tân binh lần đầu gặp mặt. Và hãy cùng với Chloe điểm lại xem danh sách những tựa game kinh dị hấp dẫn sẽ xuất hiện trong năm 2023, 2024 nha. Paranormal Tales là sản phẩm đến từ nhà Digital Cyber Cherries. Paranormal Tales được xây dựng theo hướng Found Footage với góc nhìn thứ nhất, camera điện thoại và camera VHS. Chưa rõ cốt truyện của trò chơi sẽ như thế nào, nhưng về cơ bản Paranormal Tales giống với một cuốn phim tài liệu cho phép người chơi tự mình dấn thân vào một hành trình đầy ma quái và chân thật. Chỉ xem trailer thôi mà tôi đã thấy trò chơi này sẽ thích hợp cho những anh em đam mê thể loại Found Footage hoặc kinh dị giả tài liệu với bối cảnh rừng rậm và những căn nhà bị ma ám. Tuy chưa biết cụ thể ngày ra mắt của tựa game trong năm 2023, nhưng đồ họa chân thật đi kèm với thể loại Found Footage thì đúng là combo đáng để mong đợi trong năm nay. Stray Souls. Nếu là một người không rớ được những game gốc nhìn thứ nhất vì bị say game, thì bạn có thể tham khảo Stray Souls, là tựa game kinh dị hành động gốc nhìn thứ ba. Stray Souls sẽ đưa bạn vào vai một thanh niên bình thường tên là Daniel, bỗng nhiên được quyền thừa kế một căn nhà lớn tại một thị trấn tên Aspen Falls. Khi đến căn nhà mới, Daniel đã gặp một người phụ nữ bí ẩn và được tiết lộ rất nhiều điều bí ẩn liên quan đến quá khứ của mình. Theo nhà phát hành Hello thì cơ chế chiến đấu với các hồn ma trong game sẽ không đụng hàng với những tựa game kinh dị ở thời điểm hiện tại. Vậy nên bọn tôi sẽ tạm cho Stray Souls vào danh sách đáng chờ đợi của năm 2023, dù ngày ra mắt chính thức của tựa game vẫn chưa được nhà phát hành công bố. Frost Solis. Đương nhiên game kinh dị thường chia thành nhiều thể loại, và nếu cảm thấy không mặn mà với thể loại kinh dị tâm linh ma quỷ thì các bạn có thể thử Frost Solis. Thay vì lấy bối cảnh ở trái đất, Frost Solis sẽ đưa người chơi lên thẳng sao hỏa để trải nghiệm cảm giác chilling ở trên đó. Vào vai chàng kỹ sư Jack Leary, ta sẽ phải đối mặt với một cơn bão đáng sợ đột ngột đổ bộ đến căn cứ ngoài vũ trụ. Hiển nhiên đi kèm với cơn bão đó còn là những thế lực bí ẩn mà bạn không ngờ đến. Game này cũng là game góc nhìn thứ ba nên cũng tương đối phù hợp với những bạn bị say game. Nghe qua thì trò chơi có vẻ giống Five Nights at Freddy, nhưng nó là một phiên bản chủ động hơn. Trước mắt, nhà phát triển công bố rằng game sẽ ra mắt vào quý 3, tức là vào tầm tháng 6 đến tháng 9 năm nay. Còn game có đột ngột thay đổi ngày ra mắt hay không thì tôi chưa rõ. New Matter. Cái tên tiếp theo tôi muốn nói đến đó chính là New Matter của nhà Deadbolt Interactive. Khác với những tựa game kể trên, đề tài kinh dị của New Matter đến từ những tên sát nhân hàng loạt đang lẫn trốn giữa xã hội loài người. Bạn sẽ vào vai một người đến căn hộ Clover Hill để điều tra những vụ mất tích bí ẩn của những người đến đây thuê nhà. Ta sẽ dần vén màn bí mật đằng sau căn hộ đáng nguyền rủa này. Và vì được sắp xếp vào thể loại kinh dị tâm lý nên New Matter sẽ đưa các bạn vào một câu chuyện kỳ bí nếu bạn không thể nào phân biệt được đâu là thật và đâu là giả. Không chỉ thế, nhà phát hành cũng cảnh báo rằng trong New Matter sẽ xuất hiện những cảnh máu me, bạo lực và thậm chí là lạm dụng rượu bia và ma túy. Chính vì vậy nên đây không phải là một lựa chọn thích hợp cho những ai yếu tâm lý, còn nếu các bạn cảm thấy mình có thể cân được nội dung kiểu này thì ngại gì không thử. Chỉ tiếc là ở thời điểm hiện tại, nhà phát hành vẫn chưa công bố chính thức ngày ra mắt của tựa game này. Beneath. Tiếp tục lại là một tựa game kinh dị với đám quái vật chưa có ngày ra mắt chính thức. Beneath sẽ là lựa chọn thú vị cho những bạn đam mê game hành động, cầm súng tỉa mọi phương hướng và có nỗi sợ tiềm ẩn với những con quái vật dài nhớp nháp thường thấy trong mấy bộ tôi là xúc tu, bạch tu, quái vật biển các thứ. Các với bối cảnh trên mặt đất hay là ngoài vũ trụ, Beneath sẽ đưa chúng ta xuống đại dương huyền bí với vai trò là một người thợ lặn biển kỳ cựu tên là Noah Quinn. Đương nhiên là việc thám hiểm đại dương thì chẳng bao giờ dễ dàng cả, dù không biết chúng ta sẽ phải đối diện với những gì trong trò chơi, nhưng chỉ một câu ám chỉ tâm lý nhân vật chính gần như phát điên sau khi trải qua những chuyện kinh dị ở đấy cũng đủ để cho chúng ta cảm thấy tò mò về Beneath rồi nha. Layers of Fear. Với những anh em nào chuyên theo dõi game kinh dị thì cái tên Layers of Fear đã quá quen thuộc nên chẳng cần tôi nói nữa. Theo thông tin từ nhà phát hành thì tháng 6 năm nay, bản làm lại của Layers of Fear sẽ chính thức được ra mắt, làm sống lại cơn ác mộng trong lòng những anh em game thủ. Đương nhiên là làm lại không đơn giản chỉ là đổi về mặt đồ họa đâu, mà còn có cả những câu đố mới sẽ được cập nhật, thậm chí một nhân vật mới có sức ảnh hưởng đến cốt truyện cũng sẽ được nhà phát hành đưa vào trò chơi để anh em game thủ thỏa sức trải nghiệm. Đương nhiên, độ hay của Layers of Fear thì chẳng còn gì phải bàn nữa. Chẳng qua ta không biết bản làm lại liệu có thể lấn át được cái bóng quá lớn của những phần game trước hay không. Shame Legacy. Nãy giờ chúng ta có những tựa game kinh dị về sát nhân, về quái vật ngoài hành tinh, dưới biển, lẫn ma quỷ rồi. Nhưng mà có vẻ vẫn còn thiếu chút gì đó nha.
Hãy để Shame Legacy bổ sung vào chỗ thiếu đó nhé. Được tiết lộ sẽ ra mắt vào ngày 30 tháng 5 năm nay, Shame Legacy sẽ lấy đề tài kinh dị về những tà giáo thờ phụng ma quỷ tại một ngôi làng hẻo lánh vào thế kỷ 19. Về cơ bản thì tôi thấy Shame Legacy khá giống bộ phim Ready or Not, nhưng ở phiên bản đuổi bắt phạm vi rộng hơn. Trong game bạn sẽ vào vai một người không rõ lai lịch, đột nhiên trở thành con mồi, bị cả tà giáo trong ngôi làng săn đuổi. Và việc của bạn là phải chạy trốn, ẩn nấp để bảo toàn tính mạng. Nghe thú vị nhỉ. Trò chơi được nhà phát hành nhấn mạnh là có nhiều cảnh rùng rợn miêu tả cảnh cắt xẻo, máu me, bạo lực. Vậy nên cũng khuyến nghị luôn là bạn nào có vấn đề về đường tiêu hóa thì không nên chơi game nha. Nhỡ đâu chơi xong thì bỏ cơm luôn thì khổ. Ad infinitum. Ad infinitum có nghĩa là cho đến vô cùng. Vậy nên tựa game này cùng với cái tên của nó đã là một cái bẫy không lối thoát rồi. Khác với những tựa game kinh dị mà tôi kể ở trên, Ad Infinitum chuẩn bị ra mắt vào tháng 9 tới đây và lấy bối cảnh thời chiến tranh và nơi bạn phải vật lộn trong suốt trò chơi là những chiến hào bẩn thỉu để tìm đường về với gia đình. Và vai một người lính Đức bị ám ảnh với những thứ kinh khủng phải trải qua trong chiến tranh, bạn sẽ phải tìm cách vật lộn giữa ranh giới ác mộng và hiện thực. Những con quái vật hình thành từ trong tiềm thức sẽ liên tục bám theo bạn. Bạn không bao giờ an toàn khi nỗi đau chiến tranh vẫn liên tục gặm nhấm tâm hồn mình. Đặc biệt hơn, trò chơi được xây dựng từ câu chuyện của những người lính đã bị sang chấn tâm lý sau chiến tranh thế giới thứ nhất. Cho nên đây không chỉ là một tựa game kinh dị đơn thuần mà còn ẩn chứa những bài học nhân văn rất thích hợp cho những bạn thích game kinh dị có cốt truyện cảm động rơi nước mắt. Ayla. Nếu bạn còn nhớ tựa game kinh dị Phobia Sandifna Hotel thì mới đây nhất, nhà phát hành của tựa game này cũng thông báo họ chuẩn bị ra mắt một tựa game khác theo thể loại kinh dị sinh tồn kết hợp với khoa học viễn tưởng mang tên Ayla. Tuy nhiên, thông tin về nhà phát hành, cốt truyện hay chi tiết của Ayla vẫn là một bí ẩn được nhà phát hành Posatrix Studio giữ kín, nên ta không biết gì về tựa game này ngoài một đoạn trailer tầm 2 phút. Và dựa theo đoạn trailer và những hình ảnh khác được hé lộ, thì tôi nghĩ câu chuyện chính của Ayla sẽ xoay quanh cuộc chiến giữa con người và robot. Còn các bạn nghĩ là gì? In Out. Đây có lẽ là tựa game duy nhất đã được phát hành vào thời điểm chiếc video này lên sóng. In Out của Gamble ra mắt vào ngày 14 tháng 4 là một game kinh dị cho phép bạn có thể co-op với bạn bè hoặc bạn có thể chơi một mình nếu muốn. Đi theo mô típ khá cũ, bạn và nhóm bạn của mình sẽ vào vai người đến từ công ty trừ tà chuyên nghiệp được cử đến một tòa lâu đài cổ ở Maryland để triệt tiêu tà ma ở nơi đó. Nói đơn giản là trong trò chơi, bạn và những người đồng đội của mình phải vất vả để tìm cách trừ tà, đồng thời cố gắng và đánh bại những thế lực tà ác. Thắng thì đi về, còn thua thì về vào ngày rằm tháng 7. Daymare 1994 Sandcastle. Đi theo hướng kinh dị sinh tồn, Daymare 1994 Sandcastle của Invader Studio là phần tiên truyện của tựa game Daymare 1998 từng được giới chuyên môn đánh giá rất cao. Trong phần game này, bạn sẽ được vào vai đặc vụ Delilah Reyes, một cựu điệp viên của chính phủ và hiện đang làm việc cho đơn vị Hades. Chúng ta sẽ tiến vào trung tâm nghiên cứu thử nghiệm tiên tiến nhất của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ và phải đối diện với hàng loạt những sinh vật gớm ghiếc trong trung tâm nghiên cứu quân sự. Dù chưa công bố chính thức ngày ra mắt, nhưng chỉ nhìn trailer thôi thì tôi nghĩ phần game Daymare 1994 Sandcastle nghiêng về mảng gớm hơn là kinh dị. Đơn giản là vì hình ảnh trong game được xây dựng theo hướng kích thích bao tử của bạn trào ngược hơn là trụy tim. Nhưng nói gì thì nói, đây cũng là một tựa game tương đối thú vị và đáng mong chờ nếu bạn là fan của tựa game Daymare 1998 đấy. Lempo. Lưu ý, tựa game tôi đang nhắc đến là Lempo của nhà One Trick Entertainment chứ không phải là Limbo đâu nha. Chuẩn bị ra mắt vào tháng 5 tháng 6 sắp tới, Lempo là một tựa game kinh dị được xây dựng dựa trên truyện cổ tích của Phần Lan về một vương quốc đen tối mang tên Messanpeito. Theo truyền thuyết, đó là một thế giới vặn vẹo không dành cho con người và chứa đầy những sinh vật dị dạng có thể kết thúc mạng sống của bạn bất cứ lúc nào. Vào vai một anh chàng bình thường mang tên Paul bị lạc trong rừng, định mệnh sẽ dẫn lối chúng ta đến với vùng đất Messanpeito, nơi mà Paul có thể thiệt mạng bất cứ lúc nào. Nếu là người yêu thích những tựa game kinh dị lấy cảm hứng từ những truyền thuyết dân gian hay những tựa game chứa đầy những nhân vật bí ẩn đầy đen tối, thì mà tôi nghĩ bạn nên cho Lempo một slot vào wishlist game trong năm nay đấy. Silent Hill 2. Và nếu bạn là một fan hâm mộ của tên quái vật đầu tam giác thì chắc chắn chúng ta không nên bỏ qua Silent Hill 2 bản làm lại chuẩn bị được ra mắt trong thời gian sắp tới. Độ rung rợn của dòng game Silent Hill thì chắc chắn tôi không phải bàn rồi vì nó gần như là huyền thoại trong làng game kinh dị từ đó đến giờ. Ở qua trailer được công bố vào cuối năm trước, ta có thể thấy bầu không khí rùng rợn của ngọn đồi câm lặng xưa giờ vẫn được giữ nguyên chứ không hề thay đổi. Đồ họa thì chắc chắn không phải bàn đến nữa rồi, kiểu gì cũng sẽ làm đẹp hơn so với phiên bản original ra mắt từ thập niên trước. Tuy nhiên điều chúng ta quan tâm là trải nghiệm và cốt truyện của tựa game này liệu có bất kỳ sự đột phá nào so với trước đây hay là không. Đột phá thì tôi nghĩ phải có rồi, hy vọng rằng sau mọi lùm xùm không đáng có thời gian vừa qua thì Bloober Team và Konami sẽ hoàn thành thật tốt bản làm lại lần này, để không biến một Silent Hill 2 vốn là một siêu phẩm trong lòng khán giả trở thành dĩ vãng trong quá khứ. Alone in the Dark. Không đi theo lối đồ họa siêu thực của những tựa game mà tôi kể ở trên, Alone in the Dark của PC Interactive là một tựa game được xây dựng theo phong cách đồ họa semi-real.
cho phép bạn vào vai một trong hai nhân vật là Edward Canby hoặc Emily Hawkwood, bắt đầu khám phá về những sự thật ám ảnh của trang viên The Citadel. Theo đánh giá cá nhân, tôi cảm thấy Alone in the Dark sẽ đi theo hướng kích dị tâm lý cổ điển kết hợp với phong cách Gothic của châu Âu để đẩy màu sắc đen tối của trò chơi lên một tầm cao mới. Xem trailer ta có thể cảm giác mình đang lạc vào một câu chuyện cổ tích vô cùng đen tối. Đặc biệt, khung cảnh một cô bé chơi đùa dưới căn phòng có nhiều con búp bê bị treo trên trần nhà. Điều này ắt hẳn sẽ khơi dậy sự tò mò của một số anh em có đam mê với kiểu game dark như thế này. Nhưng mà hơi tiếc là ở thời điểm hiện tại ta vẫn chưa biết liệu tựa game này sẽ chính thức ra mắt vào khoảng thời gian nào trong tương lai. Outbreak Island. Tiếp tục đến với một tựa game kinh dị lấy đề tài quái vật, Outbreak Island chắc chắn sẽ là một cái tên tương đối đặc biệt vì đây là một tựa game kinh dị sinh tồn thế giới mở xây dựng nhà cửa các thứ trong top 18 tựa game tôi liệt kê ngày hôm nay. Và bối cảnh của Outbreak Island được mô tả là một hòn đảo xảy ra vụ nổ phóng xạ, dẫn đến việc những con quái vật khát máu trong phòng thí nghiệm lần lượt chạy ra ngoài tìm kiếm con mồi. Là một người sống sót trên hòn đảo, ta sẽ phải tự xây dựng căn cứ để sống sót giữa đàn quái vật đói bụng. Và đương nhiên rồi, nói đơn giản thì Outbreak Island sẽ giống với Son of the Forest, nhưng ở phiên bản rén hơn. Nên nếu đã hơi chán với Son of the Forest, thì các bạn có thể cho Outbreak Island vào wishlist để thử trải nghiệm trong năm 2023 nhé. Grey Hill Incident. Grey Hill Incident của nhà Refugium Games là một trong những tựa game tôi cảm thấy ấn tượng nhất trong danh sách của ngày hôm nay vì nó lấy đề tài về người ngoài hành tinh. Đây cũng là đề tài ưa thích của tôi. Trò chơi sẽ kể câu chuyện về cuộc xâm lược trái đất của người ngoài hành tinh vào thập niên 90. Tôi biết không phải đề tài gì mới mẻ nhưng mà rất khó để làm tốt được chủ đề này khi hầu như những câu chuyện liên quan đến người ngoài hành tinh gần như theo một mô típ chung là người ngoài hành tinh hạ xuống trái đất rồi bị đánh đuổi. Nếu Grey Hill Incident chỉ là một tựa game chú trọng gameplay thì không nói. Nhưng tựa game này lại được xây dựng theo hướng chú trọng cốt truyện, vậy nên tôi thật sự rất là tò mò liệu tựa game ra mắt vào ngày 9 tháng 6 này có đủ can đảm để phá vỡ lối mòn từ trước đến nay hay không. Deceit 2. Với các bạn thì tôi sẽ gọi Deceit 2 là mong ú phiên bản 3D. Deceit sẽ bắt đầu với 9 người lạ mặt cùng bị bắt phải tham gia vào một trò chơi độc ác. Trong số 9 người lạ mặt đó có 2 người sẽ là kẻ đẩy những người còn lại vào nguy hiểm. Và việc của bạn là phải suy nghĩ và chọn cho ra liệu ai là người đáng để bạn tin tưởng và sống sót trong trò chơi đáng sợ này. Đương nhiên Deceit 2 không đơn giản là chỉ có như thế, cốt truyện trong trò chơi còn được hé lộ là có liên quan đến một nghi lễ huyền bí năm 1979 dẫn đến sự ra đi của rất nhiều người. Nếu bạn là một người đam mê những game lấy đề tài nghi lễ hiến tế hay suy luận tìm ra kẻ phản bội trong đám đông thì đừng quên cho Deceit 2 vào wishlist nha. You Will Die Here Tonight. Chỉ cần nhìn một cái tên thôi thì ta cũng đã có cảm giác hơi rén với You Will Die Here Tonight của nhà Spiral Bound Interactive LLC rồi. Trò chơi sẽ đẩy bạn cùng 6 đồng đội khác vào một dinh thự bị nguyền rủa, nếu bạn phải gồng cơ mông để chống lại đám thây ma trong đó và bảo đảm mạng sống của mình với 6 người đồng đội còn lại. Và thật ra đồ họa của You Will Die Here Tonight chắc phèn nhất trong top 18 ngày hôm nay. Nhưng nó làm tôi nhớ về những kiểu game 2D hồi đó, nên là bạn muốn sống lại tuổi thơ thời Contra hay là chỉ muốn đơn giản là chơi game kinh dị sinh tồn style 2D thì đừng quên You Will Die Here Tonight nha. Còn những bạn tìm những tựa game 3D thì chưa xét câu chuyện thế nào, chỉ riêng đồ họa thôi thì chắc chắn game không thỏa mãn được các bạn đâu. Và đó là 18 tựa game kinh dị được đánh giá cao sẽ ra mắt trong năm 2023, 2024. Liệu Chloe có kể sót tựa game nào không nhỉ? Thì mọi người hãy cùng bình luận ở phía dưới nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.